Yo. Yo. Mực nướng sốt teriyaki là món để nhâm nhi với bia rất là ngon. Mùa nóng làm các món nướng để nhâm nhi với bạn bè cũng là một cái thú vui. Nhưng mực cũng giống như bạch tuộc ở điểm là chỉ có hai cách làm cho mực và bạch tuộc không bị dai, là hoặc nấu trên lửa cao rất là nhanh, hoặc là kho thật là lâu cho đến khi mềm. Còn nếu nấu giữa chừng là kết quả dai như cao su ngay. Vân nắm cái đầu thế này và kéo ra là phần ruột cũng theo ra luôn. Kéo cái mang mực này ra bỏ đi. Cái miệng của con mực nằm ngay ở giữa rau mực này rất là cứng. Vân bóp mạnh tay một tí là nó lồi ra như vậy. Lấy bỏ đi. Vân cắt bỏ phần mắt ha. Cắt bỏ túi mực và phần ruột bèo nhèo này đi nè. Rửa lại cho sạch trong bụng và bên ngoài con mực. Rửa mực xong Vân sẽ để mực cho ráo nước rồi sẽ cắt. Để khứa mực cho dễ thì Vân sẽ dùng cái vỏ hộp thức ăn bằng giấy này. Xếp lại sao cho vừa với bụng con mực. Kẹp vào cái chày để dễ thọt sâu vào trong bụng con mực ha. Thọt vào càng sâu càng tốt. Xong rồi rạch lên mực từng đường như vậy. Chỉ khứa trên mặt chứ không cắt đứt hoàn toàn ha. Vân đệm miếng giấy bên dưới rồi nên cắt rất là dễ và không sợ bị cắt rời nguyên con mực ra từng phần nhỏ, như vậy sẽ mất đẹp. Kéo phần giấy đệm bên dưới ra để tiếp tục cắt phần còn lại ha. Phần đuôi này Vân cũng rạch nhẹ trên bề mặt như vậy. Rạch nhẹ bên trên vậy thôi ha, để không bị cắt đứt hoàn toàn. Khứa sâu quá sẽ làm đứt rời con mực. Nhớ rút cái chày và giấy đệm vào bụng con mực ra nè. Phần này cũng vậy, rạch nối theo đường rạch đã có. Vậy ha. Phần rau mực Vân cắt rời ra từng trâu. Bây giờ Vân sẽ sơ chế mực trước. Cho vào nồi nước tí xíu rượu và muối cho thơm và mặn mà ha. Nồi nước phải đủ to để trụng con mực. Nấu sôi lên thế này là cho mực vào trụng nhanh rồi lấy ra liền. Trụng trong vòng 10 giây là đủ rồi. Trụng rau mực cũng vậy, cho vào là lấy ra ngay. Để yên cho mực ráo nước. Bây giờ Vân làm nước sốt để nướng mực. Công thức nước sốt của Vân là 1-1-1. Rất là dễ nhớ luôn. 1 nước tương, 1 đường, 1 rượu. Muốn cay thì cho ớt khô loại này vào. Vân thì muốn làm cho cả nhà ăn được nên Vân dùng ớt màu này. Nó chỉ có vị ớt thơm và màu đẹp nhưng không có vị cay. Cho tất cả vào chảo. Con mực lần này nặng hơn 2 bao một tí nên Vân làm mỗi thứ 3 muỗng canh là vừa đủ nước sốt để phết lên mực. Khuấy cho đường tan và nồi sôi lên. Khi nồi sôi rồi thì tiếp tục nấu thêm cho đến khi nước cạn lại chỉ còn một nửa. Nước đã cạn lại một nửa và hơi sệt lại rồi. Vân mài vào một tép tỏi và một tí xíu gừng.
cho tí xíu ớt màu vào. Muốn cay thì cho ớt khô vào, hoặc rắc ớt khô lên thẳng trên con mực cũng được ha. Khuấy cho đều là xong. Khi nguội lại, nước sốt giữ yên vị trí như vậy, không chảy loãng ra bám mặt chảo là được. Vân trải miếng giấy bạc này lên khay nướng cho dễ rửa. Xịt lên tí xíu dầu để mực không bị dính vào. Cho mực và tất cả phần rau mực lên khay nướng. Phết đều lên mực rồi đem nướng thôi. Phết nước sốt ở phần bụng bên dưới cho mặn mà ha. Phết nước sốt lên phần rau mực nữa. Nướng lửa than là ngon nhất ha, nhưng cho tiện hôm nay Vân nướng lò điện. Bật lò ở chế độ nướng lửa trên ở mức cao, broil 2. Lò đã được làm nóng gần 10 phút rồi. Vân cho mực vào. Thiết định thời gian nướng 2 phút. Đó là tiếng lò báo 2 phút qua rồi. Vân lấy mực ra và phết nước sốt lên mực thêm một lần nữa. Nếu nướng lò than cũng vậy, vừa nướng vừa thỉnh thoảng phết nước sốt lên làm cho mực không bị khô, nhưng lại ra có vị mặn mà rất ngon. Vân cho trở lại lò nướng thêm 1 phút nữa là xong ha. Vân chỉ nướng tổng cộng 3 phút là mực chín vừa héo rồi, rất là nhanh. Cho mực lên đĩa đây. Phần rau mực Vân gắn vào phần bụng như vậy, cho giống như con mực vẫn còn nguyên đầu. Hù ai nhát gan thì vẫn ăn một mình ha ha. Rắc lên tí xíu hành lá cắt nhỏ cho có màu sắc một chí cho đẹp. Khi ăn dùng kéo hoặc dao cắt ra từng khoanh cho dễ ăn. Cắt theo đường đã khứ là ra từng khoanh vừa ăn. Yo. Vâng, cảm ơn các bạn đã xem video của Vân. Hy vọng các bạn đã thích video và nhiệt tình ủng hộ Vân bằng cách bấm nút like và share cho Vân có thêm động lực làm thêm nhiều video ha. Và đừng quên đăng ký theo dõi kênh để nhận video mới từ kênh của Vân ha. Vân xin cảm ơn và hẹn gặp lại.